Thông báo khẩn cấp, nhanh chóng khóa cửa ra vào và cửa Đừng sổ. ra ngoài. Gấu đen của đoàn xiếc đã trốn vào khu phố của chúng tôi. Không chỉ là gấu đen, và nửa đêm vừa làm thêm giờ về nhà. Tôi thấy một tin nhắn như thế này trong nhóm chủ sở hữu. Tin nhắn là do chú gác cổng gửi. Tôi tưởng anh ta đang đùa. Không thể nghĩ đến giây tiếp theo, một tiếng kêu thảm thiết vang lên ngay ngoài cửa. Giúp với, gấu có gấu. Giúp đỡ, cửa hàng mở cửa. Để thu hút sự nổi tiếng, mời đoàn xiếc biểu diễn. Lúc trước khi đi ngang qua nhìn một chút động vật trong rạp xiếc, chỉ gầy như khỉ thôi, chỉ có con gấu đen lớn đó. Hơn nữa trên người hắn chỉ có một sợi xích sắt rất thô. Chắc không phải dễ dàng như vậy mà thoát ra được đâu. Tôi tưởng người gác cổng nói đùa. Vừa muốn trả lời một câu hôm nay không phải là ngày cả tháng 4, đừng có đùa như vậy nữa. Đánh xong rồi, chưa kịp gửi đi. Kết quả là nghe thấy một tiếng hét bên ngoài cửa. Giúp với, gấu có gấu. Cứu. Tiếng hét chỉ kéo dài vài giây trước khi dừng lại. Chẳng lẽ chú bảo vệ nó là thật sao? Trái tim tôi bắt đầu căng thẳng. Để tìm hiểu, tôi rón rén bước đến cửa. Mắt mèo dài nhìn ra ngoài, đèn âm thanh ở hành lang đang sáng, nhưng tôi không thấy gì bất thường trước cửa nhà. Có lẽ là do làm thêm giờ, tôi bắt đầu bị ảo giác âm thanh rồi. Chú gấu đen thật sự chạy ra ngoài sao? Tôi đã ở trong nhóm, nhưng anh ta không trả lời, nhưng tôi đành phải nhìn vào mắt mèo lần nữa. Kỳ lạ sao mắt mèo lại đỏ rực? Rõ ràng vừa rồi còn rất bình thường. Khi tôi thắc mắc, một khuôn mặt hiện ra đột nhiên xuất hiện trong mắt mèo. Tôi sợ đến mức vô thức phát ra một tiếng hét, sợ chết khiếp. Khuôn mặt đó đẫm máu, nhưng miệng vẫn còn mở và đóng, hình như là đang nói cứu mạng. Chẳng lẽ bên ngoài thật sự có gấu đen? Con gấu đen kia lớn mạnh như vậy, nếu nó thực sự ở ngoài cửa, bây giờ tôi mở cửa cứu người chắc chắn là tự dâng mạng. Tôi đã sợ hãi và run rẩy khắp người, chân giống như bị mắc kẹt, không thể di chuyển một bước, đứng tại chỗ, nhìn những gì đang xảy ra ngoài cửa. Sau khi rời mặt khỏi mắt mèo, tôi thấy rõ con gấu đen đứng sau lưng cô ta. Gấu đen tát vào lưng cô ta, rồi biến mất khỏi mắt mèo. Không tai nạn, chắc cô ta bị bắn thẳng xuống đất rồi. Sau đó ngoài cửa truyền đến nhất định không dám quyết định. Con gấu đen đang gặm nhấm người phụ nữ đó. Tôi trốn sau cánh cửa, không dám động đậy, sợ phát ra chút động tĩnh là xong rồi. Càng sợ cái gì, càng đến cái gì. Ngay lúc này, điện thoại của tôi đổ chuông, một con số lạ. Sợ đến nỗi tôi lập tức cúp điện thoại, sau đó bật tắt tiếng, nhưng vẫn muộn. Gấu đen ngoài cửa đã nghe thấy tiếng động rồi, tiếng nhai ngừng lại. Nó không tiếp tục ăn. Trong nhà yên tĩnh kinh khủng, có thể nghe thấy nhịp tim đập thình thịch của tôi. Bên ngoài cũng rất yên tĩnh, trong nháy mắt không còn âm thanh gì nữa, cho đến khi tiếng mở cửa vang lên. Là hàng xóm đối diện cửa, anh ấy bị hỏng ca đêm trong thời gian này. Hồi hộp quên chuyện này đi, lẽ ra tôi nên nhắc nhở anh ấy rất đơn giản. Bình thường không giúp tôi ít hơn, tôi không muốn nhìn anh ta bị gấu đen ăn thịt. Bên ngoài cửa có gấu đen. Đừng ra, tay tôi run đến nỗi gần như không đánh được chữ. Nhưng may là vẫn gửi tin nhắn cho anh ta. Nhà anh ta có 2 cánh cửa, vừa rồi anh ta chỉ mở một cái bên trong, ngoài ra còn có một cái sắt nổ tung. Đại ca Trương nhìn thấy tin nhắn điện thoại di động, nhưng anh ta không đóng cửa ngay lập tức mà là cau mày nhìn ra ngoài cửa. Sau đó lại cúi đầu nghịch điện thoại di động. Gấu đen gì? Ngoài cửa không có gì cả. Xem câu trả lời của đại ca Trương, tôi sửng sốt. Không có gì. Chẳng lẽ tất cả những gì tôi vừa nhìn thấy đều là ảo giác sao? Tôi không muốn bỏ cuộc, lại nhìn vào mắt mèo. Từ góc độ của tôi, thật sự không nhìn thấy gì cả, nhưng cũng không có nghĩa là ngoài cửa thật sự không có gì. Anh Trương, anh có thể chụp ảnh gửi cho tôi được không? Từ cửa nhà anh ta, có thể chụp rõ tình hình bên ngoài cửa nhà tôi. Trương đại ca không từ chối, trực tiếp chụp vài bức ảnh gửi cho tôi. Lúc này đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang đã tắt, cho nên ảnh anh ta gửi đến rất mờ. Mặc dù mờ, nhưng vẫn hầu như không thể nhìn thấy. Cửa nhà tôi của thật không có gấu đen. Tôi lắc đầu, chắc là tôi bị ảo giác rồi. Gần đây thường xuyên tăng ca, cả người đều có chút mê sảng. Không sao đâu. Chắc là tôi nhìn nhầm rồi, gần đây làm thêm giờ hơi chóng mặt. Không sao đâu, nghỉ ngơi sớm đi, tôi phải đi làm đây. Sau khi trả lời tin nhắn, tôi nghe thấy tiếng mở cửa đóng cửa bên ngoài. Xem ra đại ca Trương đã đi làm rồi. Sau khi bình tĩnh lại tâm trạng, vừa chuẩn bị xóa hình ảnh mà đại ca Trương gửi trước đó, ngoài việc tìm thấy một cái gì đó kỳ lạ. Trên ảnh, cửa nhà tôi tuy không phát hiện gì bất thường, nhưng căn phòng bên cạnh nhà tôi, cửa hình như là khe cửa mở. Bên trong còn có 2 chấm tròn phát sáng màu xanh. Tôi đặt ảnh ở mức tối đa rồi mới chợt nhận ra 2 nguồn gốc phát sáng màu xanh lá cây này là nhưng mắt. Hãy nhìn vào khoảng cách giữa 2 mắt, không giống gấu đen hay không? Tất cả đều chắc chắn rằng có một mối nguy hiểm thực sự trong ngôi nhà đó. Trong nháy mắt, tôi chỉ cảm thấy lưng mình đổ mồ hôi lạnh. Vừa chuẩn bị gửi tin nhắn cho đại ca Trương, rồi tôi nghe thấy một tiếng hét từ bên cạnh. Tiếng hét luôn thoáng qua, không nghe được có phải là giọng của đại ca Trương không? Trương đại ca, anh có sao không? Tôi vừa phát hiện ra hình ảnh cô gửi cho tôi không đúng lắm. Trong phòng bên cạnh có dấu thứ gì đó. Anh mau về đi. Sau khi tin nhắn được gửi đi không nhận được trả lời ngay lập tức, chưa đầy 1 phút sau, đại ca Trương trả lời tôi không sao. Chú bảo vệ chắc là gửi nhầm tin nhắn rồi. Khu phố rất an toàn, có một con mèo hoang ở phòng bên cạnh. Tôi vừa đóng cửa lại rồi. Nhà bên không có người ở, chủ nhà gần đây thường đưa người đến xem nhà, chắc là đi vội,
cửa không đóng xong, cho nên để mèo hoang vào. Tôi chỉ muốn thở phào nhẹ nhõm. Trương đại ca lại gửi tin nhắn đến rồi. Đúng rồi, Tiểu Trần. Tôi vừa thấy cửa sổ xe của cô mở. Hôm nay hình như sắp mưa. Cô nhanh chóng xuống và đóng nó đi. Cửa sổ của tôi không đóng à? Thật sự không nhớ rõ. Cảm ơn. Lát nữa tôi sẽ đóng cửa. Lấy chìa khóa xe. Lúc chuẩn bị mở cửa, nhưng luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Không thể là mèo hoang ở phòng bên. Từ khoảng cách mắt phát sáng, 100% là động vật lớn. Nghĩ đến chuyện đó, tay tôi vừa đặt trên tay nắm cửa, lập tức rút về, mở dự báo thời tiết. Trên đây cho thấy 2 ngày này đều là ngày nắng, không có mưa. Tiểu Trần, cô xuống chưa? Tôi ở đây để giúp cô canh gác. Trương đại ca lại gửi tin nhắn đến rồi. Không sao đâu, đi làm đi, đừng đến muộn. Cô xuống rồi tôi sẽ đi. Nếu bị người xấu phát hiện lại vào lấy trộm đồ thì không tốt. Câu trả lời của đại ca Trương khiến tôi không thể từ chối được. Tôi đứng ở cửa nhìn vào mắt mèo. Bên ngoài tối đen, không có gì thay đổi, nhưng tôi vẫn không dám ra ngoài và tận hưởng bản thân. Bình tĩnh lại rồi mới nhớ ra, nơi tôi đỗ xe có thể nhìn thấy từ ban công. Nghĩ vậy, tôi lập tức chạy ra ban công. Tôi sống ở tầng 4, từ vị trí này tôi đang đứng có thể thấy rất rõ ràng. Không có ai bên cạnh xe của tôi, không chỉ bên cạnh xe không có ai, toàn bộ bãi đậu xe ngoài trời không thấy ai cả. Mặc dù bây giờ đã là nửa đêm rồi, nhưng bình thường thích đi chơi trẻ hoặc là ca đêm nằm ca đêm cũng không ít người. Làm sao có thể không ai nhìn thấy? Có lẽ những gì người gác cổng nói đều là sự thật. Gấu đen thật sự chạy ra rồi. Không chỉ chạy ra và ăn hết những người ra vào khu phố. Đúng lúc tôi chuẩn bị gửi tin nhắn riêng cho chú bảo vệ, khi chắc chắn, đột nhiên cảm thấy đầu lạnh. Hình như có thứ gì đó nhỏ giọt lên đầu tôi. Tôi sờ bằng tay, nhảy nhụa, lấy xuống xem hóa ra là màu đỏ. Tôi chỉ cảm thấy tim ngừng đập. Trong tiềm thức liền ngẩng đầu lên nhìn lên. Xem không sao đâu, chỉ nhìn một cái thôi, suýt nữa thì bị dọa chết ngay tại chỗ. Trên đầu tôi có một người đàn ông, máu chảy xuống đầu hắn. Khi gió thổi, toàn bộ cơ thể anh ta bắt đầu rung chuyển, có khả năng rơi xuống cầu thang bất cứ lúc nào. Tôi sợ chân tôi mềm nhũn, trèo vào phòng khách. Sau đó lập tức đóng cửa ban công lại, không tai nạn. Người đàn ông đó hẳn là hàng xóm trên lầu của tôi. Mặc dù bình thường cơ hội gặp mặt hắn ta tương đối ít, nhưng mơ hồ nhớ là một chàng trai trẻ. Hắn bị treo ngược ngoài ban công. Tôi không xem kịch, xem trên người hắn có bao nhiêu bị thương, nhưng vết chân kinh hoàng trên mặt hắn ta tôi thấy rất rõ ràng. Người gác cổng nói đều là sự thật. Trong khu phố có gấu. Tôi run rẩy gọi điện thoại báo thức. Sau khi điện thoại được kết nối, tôi đã nói mấy lần rồi, nói rõ địa chỉ nhà tôi, nhưng tổng đài viên nói với tôi, đường vào khu phố của chúng tôi gần đây đang được sửa chữa, phải đi đường vòng, không chắc chắn bao lâu nữa sẽ đến. Trong nháy mắt, tôi chỉ cảm thấy trái tim mình lạnh lẽo. Tôi lập tức gửi một tin nhắn trong nhóm. Mọi người đừng ra ngoài, ở nhà thì tốt biết bao. Khu phố của chúng tôi thực sự vào gấu. Hàng xóm trên lầu của tôi đã chết. Sau khi tin nhắn được gửi đi, tôi đã hối hận. Vừa muốn rút lại thì có người trả lời tôi, cô là 402 phải không? Lời nguyền của đen trọng đại không tốt đâu. Tôi ở trên lầu, sao tôi không biết mình đã chết? Xem câu trả lời trong nhóm, tôi chỉ nghĩ là đầu óc bị ngắn mạch. Hàng xóm trên lầu không chết. Người đàn ông treo bên ngoài ban công nhà hắn ta là ai? Để tránh gây ra nhiều chuyện cười trong nhóm, tôi trực tiếp gửi yêu cầu kết bạn cho người hàng xóm trên lầu. Chẳng bao lâu anh ta đồng ý. Tôi vừa ở ngoài ban công nhà anh, nhìn thấy một cái xác treo ngược. Không phải là ăn nấm bị ảo giác rồi phải không? Tôi đã chơi trò chơi trong phòng khách. Vừa chơi xong trò chơi, tôi thể nói trong nhóm rằng tôi đã chết. Tôi sẽ đi xem ngay bây giờ. Ban công có thi thể không? Nếu không, tôi sẽ nói với cô. Tôi kiện cô vì tin đồn, bồi thường tổn thất tinh thần cho tôi. Xem tin nhắn. Tôi chỉ cảm thấy có chút không nói nên lời. Tôi muốn nhắc hắn đừng ra ban công, sợ nguy hiểm. Nếu như hắn là như vậy thái độ, tôi cũng không cần phải nhắc nhở nữa. Có lẽ cái xác đó còn liên quan đến hắn. Nghe tiếng bước chân từ trên lầu. Hình như trên lầu còn có người, nhưng tiếng bước chân này, nó có vẻ không giống với những gì thường nghe. Khác nhau ở đâu? Một lát nữa lại không nói được, cho đến khi điện thoại lại gửi tin nhắn, làm gián đoạn dòng suy nghĩ của tôi đã xem rồi. Không có thi thể nào ngoài ban công nhà tôi. Cô làm tôi sợ, phải bồi thường tổn thất tinh thần cho tôi. Tôi cũng không muốn nhiều, cho tôi 10.000. Xem tin nhắn của người hàng xóm trên lầu, nỗi sợ hãi trong lòng tôi đã được thay thế bằng sự tức giận. 10.000, rõ ràng hắn ta có thể đi cướp, cứ đến đây để tống tiền. Sao tôi không nói gì nữa? Nếu không tin thì tự ra ban công xem sao. Tôi không tức giận đâu, đang muốn cầm điện thoại ra ban công chụp ảnh cái xác đó gửi cho hắn ta. Kết quả vẫn chưa đến cửa ban công, trong điện thoại lại hiện lên một yêu cầu kết bạn, là người trong nhóm chủ sở hữu. Ghi chú yêu cầu của bạn bè viết. Tôi tận mắt nhìn thấy người hàng xóm trên lầu của cô bị gấu cắn chết. Nhìn thấy tin nhắn này, tôi trực tiếp đứng yên tại chỗ. Sau khi tỉnh lại, lập tức thông qua yêu cầu kết bạn của người đó. Tôi là 602. Tôi thức dậy vào nửa đêm để đi vệ sinh, vô tình nghe được dưới lầu có động tĩnh. Tôi ra ban công xem, tôi thấy một con gấu đen đang ăn thịt hàng xóm bên dưới. Xem tin nhắn trong điện thoại, tôi chỉ cảm thấy tê da đầu. Nếu người hàng xóm trên lầu đã chết, cái xác treo trên ban công chắc là của hắn, nhưng những người ở nhà hắn ta là ai? Tôi cẩn thận trốn sau cánh cửa ban công, lén nhìn ra ngoài, muốn xác nhận cẩn thận danh tính của thi thể đó. Nhưng trên ban công ngoài mặt đất còn có một vũng máu, thi thể treo trước đó đã biến mất rồi. Ngay khi tôi nghi ngờ, người trên lầu lại gửi tin nhắn, ban công có phải là không có thi thể không?
nhanh chóng bồi thường cho tôi phí tổn thất tinh thần. Nhìn yêu cầu vô lý của hắn ta, tôi không định tiếp tục nói chuyện với hắn ta, nhưng hắn lại không có ý định buông tha cho tôi. Không nói chuyện phải không? Đừng tưởng không nói chuyện là có thể giải quyết chuyện này. Tôi sẽ xuống tìm cô. Hôm nay cô phải cho tôi một lời giải thích. Hắn muốn xuống tìm tôi. Tim tôi đập thiếu nửa nhịp. Có trời mới biết chuyện gì sẽ xảy ra. Bây giờ những gì tôi có thể làm chỉ có thể nhanh chóng chặn cửa lại. Tủ giày, những gì có thể di chuyển tôi đều di chuyển qua chặn cửa. Nhà tôi chỉ có một cửa, nhưng cài đặt là cửa chống trộm. Hắn muốn xông vào chắc là không thể nào. Sau khi chặn cửa, tôi không dám thở. Ước gì có thể dán tai vào tường để nghe tiếng động. Tiếng bước chân ngày càng gần. Đèn điều khiển bằng giọng nói bên ngoài cũng sáng lên. Tiếng bước chân sắp đến cửa nhà tôi thì đột nhiên dừng lại, cho đến khi đèn điều khiển bằng giọng nói tắt. Một tiếng gõ cửa bất ngờ suýt làm tôi sợ. Tôi đến đây, mở cửa ra. Tôi biết cô ở nhà. Nếu hôm nay không mất tiền, tôi chưa xong với cô. Nghe âm thanh có chút lạ, chắc chắn hắn ta không phải hàng xóm trên lầu. Tôi vẫn không nói gì. Bây giờ điều duy nhất có thể làm là im lặng. Tôi nhẹ tay chân nhẹ nhàng đến gần mắt mèo, muốn xem cái gì ngoài cửa. Thật bất ngờ, đứng trước cửa nhà tôi đúng là người, nhưng hắn ta đội mũ và khẩu trang. Tôi không biết đó là ai. Ngay khi tôi chuẩn bị đến gần hơn để nhìn hắn ta, điện thoại đột nhiên sáng lên. Tôi vừa nhìn thấy ở ban công, hắn đang trèo lên ban công nhà cô, là người 602. Nhưng hắn ta có ý gì? Hắn trèo lên ban công nhà tôi. Ban công chỉ có một cửa kính trượt. Tôi không thể hỏi hắn ta chuyện gì đang xảy ra. Trong tiềm thức liền nhìn qua phía mặt trời. Ban công lúc này trống rỗng. Không có gì. Tôi tiện tay cầm thanh phơi quần áo bên cạnh lên ban công. Vừa đến cửa trượt, một cái đầu nổ tung và xuất hiện trước mắt tôi. Sợ hãi hét lên, trực tiếp ngồi trên mặt đất. Đối mặt với 4 mắt của cái đầu đó một lúc, tôi mới nhận ra đó là một con khỉ. Con khỉ này là của Đoàn Xiếc. Lúc này hai mắt nó đỏ lên, nhìn chằm chằm vào tôi, như thể giây tiếp theo có thể phá cửa kính và vào và xé xác tôi. Nó bắt đầu vặn tay nắm cửa. Nó muốn vào. Nếu đổi thành bình thường, tôi chắc chắn đã lấy cột phơi quần áo và trực tiếp đuổi nó đi. Nhưng tình trạng hiện tại của nó rất không ổn. Đây không phải là hành xáo của một con khỉ bình thường, giống như bị đầu độc trong phim truyền hình, người ngoài hành tinh biến dị. Tôi nắm lấy thanh phơi quần áo trong tay run rẩy, chạy vào phòng ngủ. Trái tay đẩy tủ quần áo qua chặn cửa. Chuyện này chắc chắn không chỉ là động vật xiếc chạy trốn đơn giản thế. Động vật không có suy nghĩ của con người. Chuyện gì đã xảy ra trước đó cũng tuyệt đối không phải động vật có thể làm được. Đội an ninh đâu? Chuyện gì đã xảy ra trong khu phố của chúng tôi? Có ai đến xem không? Tôi ở trong nhóm. Bây giờ tình hình của tôi đã đến mức trước có hổ sau có sói rồi. Chỉ có thể giữ tâm lý may mắn thử trong nhóm. Nếu đội an ninh còn có người, có thể vào tòa nhà xem, có thể tạm thời giải quyết cuộc khủng hoảng hiện tại của tôi. Ít nhất là có thể chuyển hướng sự chú ý của người đàn ông bên ngoài cửa nhà tôi. Bảo vệ không đến, ngược lại là đợi đến một cái đại ca ở trong nhóm nói chuyện. Gì vậy? Khu ở chúng ta có gấu rồi, không phải chỉ là một con gấu sao? Võ tổng cũng có thể đánh hổ. Hôm nay tôi sẽ gọi cho anh một con gấu để xem. Nhìn vào ảnh đại diện của người nói, đây không phải là tên nghiện rượu nổi tiếng của tòa nhà chúng tôi. Chỉ cần nhìn vào lời nói của hắn là biết chắc chắn lại uống quá nhiều rồi. Tôi chỉ muốn nhắc hắn ta đừng ra ngoài. Kết quả là nhận được tin nhắn của 602. Hắn thật sự đã ra ngoài. Đại ca này là hàng xóm của tôi. Tôi vừa nghe tiếng mở cửa. Xong rồi, chắc hắn ta đang gặp rắc rối. Sau khi đại ca Tử Mông Tử đi ra ngoài, bên ngoài nhà tôi hình như cũng không có động tĩnh gì. Con khỉ đó không còn cào cửa ngay nữa. Cả người đàn ông kỳ lạ bên ngoài cổng cũng không mở cửa nữa. Chẳng lẽ nói bọn họ đều đi tìm đại ca kia rồi? Tôi thầm cầu nguyện trong lòng, hy vọng đại ca kia đừng xảy ra chuyện. Đại ca đó đã gửi một bức ảnh trong nhóm, chỉ là đầu gấu đen đều bị tôi vặn xuống rồi. Trong hành lang tối trong ảnh, một con gấu nằm trên mặt đất và đầu hắn đã tách ra khỏi cơ thể. Sau khi ảnh được gửi đi, trong nhóm lập tức chia nổ rồi. Những người lạ không nói chuyện đều xuất hiện. Đại ca, anh còn giỏi hơn Võ tổng. Chính xác, đây là gấu. Nói dẫm thì dẫm lên, tuyệt vời. Khi còn trẻ, ông tôi là một thợ săn nổi tiếng trong làng. Tôi lớn lên nghe ông ấy kể về việc đi săn. Tôi đã học được rất nhiều, hôm nay có ít rồi. Gấu này, ở nơi ánh sáng không tốt giống như người mù. Hơn nữa đây là gấu của Đoàn Xiếc. Từ lâu đã không còn hoang dã nữa, muốn rớt nó còn không dễ dàng. Xem họ giao tiếp. Tôi thở dài. Mọi người ra xem đi, nghĩ cách giải quyết xác con gấu này. Đại ca trong nhóm gọi mọi người ra ngoài. Tôi vốn muốn nhắc nhở đại ca nhanh chóng về trước. Trong tòa nhà không chỉ có gấu, chứ vẫn chưa xong. Tôi nghe thấy vài tiếng mở cửa, không có gì bất ngờ, chắc là có người ra ngoài rồi. Mọi người, tôi ra xem gấu rồi. Mấy thằng hèn nhát. Tôi sẽ mở livestream cho mọi người xem. Một người có hình đại diện trông giống như một chàng trai tâm linh. Mở video nhóm, tôi do dự một lát vẫn là bấm vào. Trong màn hình video, hành lang sạch sẽ, không thấy manh mối, cho đến khi máy ảnh quét đến một cánh cửa đóng kín bên cạnh. Tôi chỉ cảm thấy tóc dựng đứng. Một đôi mắt xanh trong khe cửa đang nhìn chằm chằm vào máy ảnh. Những người khác cũng thấy. Mọi người đang nhắc nhở cậu bé chạy nhanh. Cậu bé trong nhận thức muộn màng vẫn đang tiến về phía trước. Đột nhiên, một bóng người mơ hồ lao ra từ cửa. Màn hình video bắt đầu quay cuồng, cuối cùng biến thành màu đen. Chắc là điện thoại của nó bị vật thể không xác định đó đánh rơi rồi. Mặc dù không nhìn thấy hiện trường xảy ra chuyện gì, nhưng có thể nghe rõ ràng cậu bé hét lên một tiếng. Chuyện gì đã xảy ra? Không phải tất cả gấu đều bị rớt sao? Có lẽ còn có cái gì khác nữa không?
Trong tòa nhà của chúng tôi, khi tôi chuẩn bị nói với mọi người, khi có những con vật khác trong tòa nhà, hình ảnh video lại đột nhiên sáng lên. Xin lỗi vì đã làm mọi người sợ. Vừa rồi có một con mèo đột nhiên chạy ra ngoài, làm tôi sợ. Camera điện thoại di động bị hỏng hết rồi. Hình ảnh video mặc dù sáng rồi, nhưng chỉ là màu trắng. Không thấy gì cả. Xem ra điện thoại của anh ta hỏng rồi. Tôi vừa nhìn thấy xác gấu rồi. Và đội an ninh cũng ở đây. Nhưng chúng tôi không đủ nhân lực để nâng con gấu này. Giờ định đem thi thể xuống tầng dưới. Nếu có ai rảnh thì ra đây giúp đi. Để tôi chưa bao giờ chạm vào một con gấu thật. Tôi cũng đi tụ tập vui vẻ. Trong nhóm có mấy người phát biểu, nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó kỳ lạ. Tôi lại đào ảnh đại ca Diệu Hào Tử gửi ra rồi. Nhìn kỹ đi, cái này không xem không sao. Một cái nhìn thật sự nhìn ra. Hình ảnh này, bức ảnh này trông như thế nào? Ngoài ra còn có hành lang. Mặc dù thoạt nhìn giống khu phố của chúng tôi, vị trí của các cơ sở chữa cháy được đặt bên cạnh, nhưng không giống như trong tòa nhà của chúng tôi. Còn có tính từ của đại ca Hào Tử cũng không giống lúc đầu. Đại ca này thường nói chuyện, tôi thích nói tôi thế nào. Lúc đầu khi nói chuyện trong nhóm cũng nói can đảm, nhưng sau đó lại đổi tự xưng thành tôi và anh chàng đó. Tiếng nói lúc vừa ra cửa, âm thanh sau khi camera điện thoại bị hỏng, nghe cũng có chút không tương tự. Một suy nghĩ cẩn thận cảm thấy rất đáng sợ. Nó hiện ra trong đầu tôi. Mọi người đừng ra ngoài, tôi đã báo cảnh sát rồi. Ai cho anh ra ngoài trước khi cảnh sát đến? Không thể ra ngoài. Chuyện xảy ra ngoài kia có thể là vì lừa mọi người ra ngoài mà cố ý thiết kế. Sau khi tin nhắn được gửi đi, rất nhanh sẽ có người trả lời tôi. Tôi vừa mở cánh cửa đầu tiên, tôi đã thấy tin nhắn này, rồi tôi nhìn qua cánh cửa sắt. Đoán xem tôi thấy gì nào? Một con hổ đang nằm ở hành lang bên ngoài nhà tôi. Không dám tưởng tượng, nếu tôi vừa trực tiếp mở cửa ra ngoài, sẽ có hậu quả gì? Người đàn ông này là người vừa định đi xem náo nhiệt. Tên mạng của hắn là Tiểu Trần Ca. Tiểu Trần gửi cho tôi kết bạn. Yêu cầu kết bạn vừa được thông qua, Tiểu Trần liền gửi cho tôi một đống lời cảm ơn. Chị gái tốt của tôi, cảm ơn cô đã nhắc nhở như vậy. Nếu không có cô nhắc nhở, tôi đã bị hổ ăn thịt từ lâu rồi. Đừng nói nữa. Trước tiên hãy nghĩ cách cứu mạng mình. Chỉ sợ là toàn bộ đoàn xiết động vật, tất cả đã vào tòa nhà của chúng tôi và rồi. Nó không chỉ là động vật. Tôi nghi ngờ có người đang điều khiển những con vật này tấn công chúng ta. Tin nhắn vừa được gửi đi, lại nghe thấy tiếng đập cửa nhà tôi. Trong khi đó, người giả làm hàng xóm trên lầu lại gửi tin nhắn cho tôi. Không ngờ anh lại thông minh. Tự mình thấy có gì đó không ổn thì thôi. Tại sao phải tọc mạch gửi đến nhóm? Cô có biết không, những con vật nhỏ của tôi sẽ phát điên nếu chúng không ăn đủ. Chỉ cần chờ đợi để được tháo dỡ. Quả nhiên hàng xóm trên lầu đã chớt rồi. Người đàn ông bây giờ giả làm hắn ta đã hoàn toàn không giả vờ nữa. Từ những gì hắn nói, có lẽ hắn ta là chủ rạp xiếc. Bang! Cánh cổng lại bắt đầu phát ra tiếng động mạnh. Trong khi đó, cửa kính của ban công cũng phát ra âm thanh, giống như có cái gì đó đang cào cửa. Tôi dựa vào tủ quần áo chặn cửa phòng ngủ. Bầu không khí cũng không dám ra. Cho đến khi tôi nghe thấy tiếng bước chân trong phòng khách, tôi hoàn toàn suy sụp rồi. Có lẽ hôm nay tôi sẽ chốt ở đây. Tiếng bước chân trong phòng khách rất nhẹ. Rất có thể là con khỉ đã mở cửa ban công. Đang ở trong phòng khách, vậy chắc chắn hắn ta sẽ mở cổng. Cửa chính bị chặn bởi tủ giày và ghế. Chỉ một con khỉ, phải mất một chút công sức để di chuyển. Chị ơi, trong nhà chị có dây thừng không? Có thể cứu tôi không? Họ sắp vào rồi. Tôi đã gửi tin nhắn cầu cứu cho 602. Phòng ngủ nhà tôi có cửa sổ chống trộm, nhưng có cửa thoát hiểm, miễn là hắn ta có thể ném một sợi dây từ nhà mình xuống. Tôi nắm lấy sợi dây leo lên bệ cửa sổ. Có lẽ còn một cơ hội nữa. Nhà tôi có dây thừng. Lát nữa tôi sẽ tìm xem câu trả lời của hắn. Tôi thở phào nhẹ nhõm, ngay lập tức chạy đến bên cửa sổ, mở cửa thoát hiểm. Một lát sau liền thấy một sợi dây thừng đặt xuống. Tôi không chút do dự mà chui ra ngoài cửa sổ. Chân trước vừa đi ra ngoài, chân sau thì cửa phòng ngủ của tôi bị đập vỡ. Tôi nhìn lên nhà 602. Ngoại trừ sợi dây thừng ném từ cửa sổ nhà hắn ta, tôi không thấy người chị đó. Có lẽ hắn cũng sợ, cho nên không dám lộ mặt. Sau khi tôi buộc dây thừng quanh eo mình, bắt đầu leo lên. Leo ra ngoài không được bao xa thì lòng bàn chân mềm nhũn, suýt nữa thì rơi xuống. May mà nhanh tay, lập tức nắm lấy sợi dây thừng mới ổn định được thân thể. Tôi định tiếp tục leo, kết quả lại đột nhiên cảm thấy lòng bàn tay dính. Nhìn kỹ hơn mới thấy lòng bàn tay đỏ rực. Vừa rồi tôi đã nắm lấy sợi dây thừng, rồi tôi cảm thấy lòng bàn tay dính chặt. Nghĩ vậy đi, tôi lập tức nhìn về vị trí tôi vừa chụp. Dây là vải bố, nhưng dọc theo sợi dây có chất lỏng màu đỏ. Hạ xong 602 cũng bị rớt thì sao? Tôi cũng không lên được, xuống cũng không xuống được.